Tiếp nối tập trước, hai chị em mang theo một giỏ linh chi trở về sân nhà họ Giang. Một bông, hai bông, 5 bông. Chị ơi, lần này chúng ta thực sự phát tài rồi. Nhiều linh chi công chúa nhỏ lấp lánh thế này. Chị nhìn xem, bông màu đỏ này to chưa nè. Chắc chắn là linh chi chi vương rồi. Đợi mẹ về chắc chắn sẽ được một phen hú hồn. Thiết trụ đừng quên cái cục đất mà bản Uông tìm thấy nhé. Đó chính là bản Uông, đã liều mạng trò bới từ dưới gốc cây già lên đó. Nhất định phải thưởng cho bản Uông 2 cái phao cầu mỗng nhé. Đang đến rất hăng say. Mẹ họ Giang vừa đẩy cửa sân ra thì thấy 2 cô con gái đang ngồi xổm dưới đất lầm bầm. Hai đứa lại quậy phá cái gì nữa đây? Mẹ ơi, mau lại đây xem nè. Con và chị đã đào được cả một giỏ linh chi. Toàn là bảo bối lớn không à? Mấy đứa đào được linh chi thật á? Mẹ họ Giang bán tin bán nghi ghé sát lại xem. Nhưng khi nhìn rõ thì bà bị một phen khiếp vía. Ôi trời đất ơi, đây mà là linh chi cái nỗi gì? Mẹ, bố nói linh chi giống nấm mà. Đây chính là loại nấm lớn nè. Nấm lớn cái con khỉ. Sau này không được chạm vào mấy thứ sặc sỡ này nữa. Cái này mà ăn vào thì chỉ có nước đắng xuất sớm thôi. Bị mẹ mắng cho một trận. Hai chị em ngồi thành hàng trên bậc cửa, trông có vẻ hơi ủ rũ. Chị ơi, mấy bông linh chi công chúa đó đẹp như vậy. Hóa ra chúng là đồ đòi mạng. Thiết trụ cao đôi mày nhỏ suy nghĩ hồi lâu, đột nhiên nảy ra sáng kiến. Mạnh nha, chúng ta bị lừa rồi. Em gái nhỏ, em nghĩ mà xem. Lần trước chúng ta đào nhân sâm, có phải trông nó giống hệt cái rễ cây mục không? Vừa bẩn vừa đen, xấu không chịu nổi. Đúng vậy, em còn chê nó xấu nữa, nên mới vứt nó đi đó. Đúng rồi đó. Bố bảo linh chi còn quý hơn nhân sâm. Đến nhân sâm còn xấu như vậy thì linh chi chắc chắn phải còn xấu hơn nữa. Ái chà chà, chị nói đúng lắm ạ. Báu vật thực sự chắc chắn phải đen thùi lùi, lấm lem bùn đất mới đúng. Mấy cây nấm đẹp đẽ đó chắc chắn là yêu tinh biến thành rồi. Muốn chúng ta hẹo luôn chứ gì. Ăn cơm xong rồi mình đi tiếp. Lần này mình chuyên tìm mấy cái xấu xí thôi nha. Sau bữa ăn, hai đứa và một chú chó lại tiến vào rừng già xa hà. Mạnh nha, nhớ kỹ nhé. Tìm cái nào xấu ấy, càng xấu càng là báu vật. Chị ơi, em nhớ rồi. Chị nhìn cái kia kìa. Cái đó trông giống như bàn chân béo ấy. Xám xịt trông xấu tệ luôn. Thiết trụ ghé sát vào xem thử. Chị thấy mấy cây nấm này trông đúng là chẳng ra sao. Đúng rồi, chính là nó. Chúng ta lần này, lời còn chưa dứt, Mạnh nha bỗng nhảy dựng lên. Chị ơi, xem kìa, nó đổi màu rồi. Thiết trụ và đại hoàng vội vàng chạy lại. Chỉ thấy chỗ Mạnh nha vừa lấy ngón tay nặn, vốn dĩ là màu vàng đất, giờ bỗng nhiên biến thành màu xanh luôn. Đổi màu rồi Mạnh nha ơi. Chúng ta tìm thấy rồi. Cái này chắc chắn là báu vật rồi chị ơi. Cái này chắc chắn xịn hơn cả nhân sâm luôn. Nó còn biết biến hóa nữa. Đây tuyệt đối là linh chi vương mà thần tiên để lại rồi. Thế là hai chị em ôm lấy linh chi vương, vui vẻ đi về. Mạnh nha, mình đi tìm ông bác sĩ già trước đã. Để ông xem thử đây có phải báu vật không. Chị thông minh thật đấy. Đi, mình đi tìm ông bác sĩ già làm chứng. Hai chị em hối hả xông vào trạm y tế. Ông ơi, ông nhìn nè. Cháu với chị đào được báu vật rồi nè. Cái này chắc chắn đáng giá hơn cả nhân sâm. Ông bác sĩ nhận lấy cây nấm rồi nhìn kỹ, cuối cùng không nhịn được mà bật cười. Hai cái đầu nhỏ của các cháu đang nghĩ gì thế? Đây đâu phải là dược liệu quý giá gì. Hai chị em nghe xong, cái miệng nhỏ xíu liền méo sạch đi. Không phải báu vật sao? Vậy sao nó lại biết đổi màu à? Làm chúng cháu mừng hụt một phen rồi. Cứ tưởng tìm được thứ gì xịn hơn cả linh chi chứ.
Hóa ra chỉ là cái nấm hỏng biết đổi màu. Dù nó không phải là dược liệu, nhưng hai đứa đừng có coi thường nó. Cái này gọi là nấm kiếm thủ thanh. Ở trong nồi nó là cực phẩm số 1 số 2 luôn đó. Đem xào hay hầm để ăn thì còn thơm ngon hơn cả thịt mỡ nữa. Thơm hơn cả thịt mỡ luôn à? Mạnh Nha vừa nghe thấy, nước miếng suýt nữa thì chảy ròng ròng xuống đất. Thiết Trụ tuy cũng thèm đến mức nuốt nước bọt, nhưng cậu nhớ đến cảnh bố mẹ đang làm việc ngoài đồng, mồ hôi nhễ nhại vất vả. Mạnh Nha này, chị em mình không thể chỉ nghĩ cho mỗi mình ăn được. Bố mẹ ngày nào cũng phải cuốc đất ngoài đồng, lưng mỏi như hết cả rồi. Giờ mình đã tìm được đồ ngon hơn cả thịt mỡ thế này. Mình phải làm những đứa con hiếu thảo, mang về nấu canh thần tiên cho bố mẹ uống. Chị nói đúng lắm. Tụi mình là bé ngoan, không được ăn vụng đâu. Sướng rơn luôn, sướng rơn luôn. Tiếp nối tập trước. Hai chị em chuẩn bị dùng nấm kiếm thủ thanh nấu canh để tạo cho bố mẹ một bất ngờ. Mạnh Nha, nhóm lửa lớn lên. Lửa phải thật mạnh thì canh mới ngon được. Chị ơi, em nhóm lửa hơi bị siêu đấy. Lửa thế này đủ lớn chưa? Đại Hoàng, ra cửa canh đi. Nếu thấy bố mẹ về thì sủa lên 2 tiếng nhé. Mạnh Nha, đi lấy nốt chỗ mật ong còn dư cho thêm vào một ít. Ông thấy thuốc bảo nấm này tươi, nếu thêm chút mật ong nữa thì đúng là tuyệt phẩm. Tuân lệnh chị ạ. Em sẽ đổ hết mật ong trong hũ sứ này vào luôn, không trở lại một giọt nào. Để bố mẹ uống vào là thấy ngọt lịm cả cổ họng. Phết này tụi mình tung ra món bảo bối giấu kín rồi. Lát nữa bố mẹ uống xong, kiểu gì cũng khen hai đứa mình giỏi nhất nhà. Đúng là hai cục cưng mà. 10 phút sau, cả hai người thấy mùi thơm nức từ trong nồi. Cả hai đều không nhịn được mà nuốt nước miếng ực ực. Chị ơi, cái mùi này cuốn quá đi mất. Em muốn nếm thử một miếng nhỏ được không? Không được. Ngụm canh đầu tiên này nhất định phải để bố mẹ uống trước. Thế mới gọi là hiếu thảo. Hiểu chưa? Mạnh Nha nghe xong chỉ đánh thu cái tay béo múc đang mày mó lại. Vậy tụi mình mau ra cổng canh đi. Chị ơi, em sợ là ngửi thêm lúc nữa. Mấy con sâu trong bụng em nó nổi loạn mất. Hai chị em cứ thế nhịn thèm, dắt theo con chó, không dũng khí thề đứng canh trước cổng sân. Một lát sau, bố họ Giang đi làm đồng về. Từ đằng xa đã ngửi thấy mùi thơm. Thiết Trụ, Mạnh Nha, mẹ các con nấu gì đấy? Sao mà thơm thế này? Bố ơi, mẹ vẫn chưa tan làm đâu. Mùi thơm khắp sân này là do hai chị em con đặc biệt hầm canh đại bổ tuyệt thế cho bố đấy. Đúng vậy đó bố. Chị bảo canh này uống vào là khỏe như rồng luôn. Bố nhìn bộ dạng đắc ý của hai chị em, lại nhớ về sự cố ngày hôm đó. Cái thân già này của bố, đợt trước vừa bị cái món quà của hai đứa làm cho dã rời hết cả người. Giờ mới hồi phục lại được tí thịt đây. Hai đứa nói thật cho bố nghe, lần này trong nồi không bỏ thứ gì kỳ quái đấy chứ? Sao mà có được, lần này tụi con đã đặc biệt đi thỉnh giáo ông cụ bác sĩ rồi đấy. Bố họ Giang nghe xong mới tạm thời yên tâm. Mạnh Nha lúc này bưng một bát canh lớn tới, đi đến trước mặt bố. Bố uống canh đi à? Bố họ Giang nhìn ánh mắt chân thành của Mạnh Nha, trong lòng nghiến răng đánh liều. Được, để bố nếm thử xem rốt cuộc nó có vị gì. Bố họ Giang đón lấy bát rồi nhấp một ngụm côi trao. Thật sự là ngọt lịm tận gốc lưỡi luôn. Mắt bố họ Giang sáng rực lên, ực ực mấy ngụm lớn, đã uống sạch bách cả bát canh. Ngon quá, canh này uống vào thấy khỏe hẳn ra. Chị ơi nhìn kìa, bố vui chưa kìa. Đi thôi Mạnh Nha, tụi mình ra cổng canh tiếp. Đợi mẹ về, tụi mình sẽ cho mẹ một bất ngờ cực lớn. Hai đứa nhỏ cùng Đại Hoàng thấp thỏm chờ đợi. Cuối cùng cũng thấy mẹ họ Giang về rồi. Mẹ ơi, mẹ về rồi ạ. Con với chị lập công lớn luôn đó. Tụi con tìm được nấm quý lắm. Bố ăn xong vui lắm luôn.
Mẹ mau vào nhà xem đi. Bố đang ở trong nhà hưởng thụ kìa. Hai đứa bay thì làm được gì ngon chứ? Còn hưởng thụ nỗi gì? Cả ba vào sân thì sững sờ. Chỉ thấy bố họ Giang đang chồng mông lên, cố sức với tay bắt lấy thứ gì đó giữa không trung. Mặt da đỏ bừng, miệng cười ngô nghê. Đừng chạy. Heo con màu sắc đừng chạy mà. Bà nó ơi, mau tới xem này. Sao trên sàn nhà toàn rơi đậu vàng xuống thế này? Hi hi, phát tài rồi. Toàn là đậu vàng thôi. Mẹ họ Giang nhìn lại, thấy mấy miếng vụn màu xanh tím trong bát. Ôi mẹ ơi, đây là nấm màu rác mà. Hai cái đồ ngốc này. Mau đi gọi người tới cứu. Sân nhỏ nhà họ Giang bỗng chốc loạn cào cào. Bác Vương hàng xóm gọi thêm mấy người nữa, khiêng bố họ Giang lên xe kéo, chạy như bay đưa đến trạm xá. Nửa đêm mẹ họ Giang mặt mày đen kịt về nhà, tay cầm theo một nhành cây, vừa mới bẻ xong. Mẹ ơi, tụi con biết lỗi rồi ạ. Tụi con chỉ muốn mẹ với bố được ăn ngon thôi mà. Tụi con không cố ý đâu. Ăn ngon cơ đấy. Tao thấy mày muốn cả nhà mình cùng đăng xuất thì có. Mẹ họ Giang càng nghĩ càng sợ, cơn giận bốc lên ngùn ngụt. Hôm nay không đánh cho nát mông hai đứa mày thì tao không làm mẹ tụi bay nữa. Đêm đó, sân nhà họ Giang vang lên tiếng bét bét chói tai, cùng tiếng khóc lóc thảm thiết của hai chị em.